Khi Võ Tòng chuẩn bị trở về nước, thì một sự việc lớn đã xảy ra với tủ lạnh sáng tạo. Nguyên nhân là một người dùng mua tủ lạnh về nhà, gây ra rò điện dẫn đến người dùng bị điện giật. May mắn là không có nguy hiểm đến tính mạng. Tuy nhiên, vụ tai nạn này làm cho danh tiếng của tủ lạnh sụt giảm trong một đêm. Đã tìm ra chưa? Và cuối cùng, nguyên nhân là gì? Đã tìm ra rồi, là do khí nén và gió điện. Điều này làm sao lại xảy ra? Trước đây không phải điều tốt sao? Khoảng thời gian năm nay, vì lý do chi phí vật liệu, nhà cung cấp linh kiện ở quốc gia đó đã thay thế một số linh kiện. Chính là lô hàng này đã gặp vấn đề. Các anh không nhận ra sao? Khi phát hiện đã quá muộn. Lúc đó đã bán hết rồi, nghĩ là không có vấn đề gì. Kết quả vẫn là chủ quan. Bây giờ, nhà phân phối cũng không lấy hàng tồn kho cả đống. Nhà máy sáng tạo có thể phá sản bất cứ lúc nào. Lúc đó tôi phải làm sao để giải trình với anh Tòng? Lần trước tôi đã đề cập rồi, nhưng các anh không lưu tâm. Vấn đề mà các nhà phân phối phản hồi lại bây giờ là có quá nhiều tin đồn thất thiệt. Vụ do điện chỉ làm khách hàng đó bị điện giật, nhưng không nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng tin đồn thất thiệt là người đó bị điện giật chết. Vấn đề lớn nhất là phá vỡ tin đồn. Điều này rất hợp lý. Vấn đề là gia đình đó không muốn hợp tác và không có cách giải quyết. Không còn cách nào khác sao? Chỉ có thể để người liên quan đến vụ việc tự lên tiếng. Nếu chúng ta càng giải thích sẽ làm tăng thêm sự nghi ngờ. Các anh có nghĩ đến điều này không? Có vấn đề thật ở phía máy nén, nhưng vấn đề không nghiêm trọng như vậy. Tính theo khấu hao máy móc, máy nén đó phải được sử dụng ít nhất nửa năm trước khi xảy ra tai nạn mất an toàn. Nhưng lần này, khách hàng này vừa mua về đã xảy ra tai nạn mất an toàn. Tôi cảm thấy điều này không hợp lý. Kết luận mà phòng nghiên cứu của chúng tôi đưa ra cũng vậy. Khi tôi đi gặp người này để hỏi chuyện, tôi đã cảm thấy gia đình này có vấn đề gì đó. Họ trông như công nhân nhà máy thuốc lá, nhưng tại sao lại có thể biết về nguyên lý máy nén như vậy? Một khi mở miệng là sản phẩm của chúng ta là hàng kém chất lượng, và chúng ta đã tìm cách để họ làm sáng tỏ, nhưng khách hàng lại đẩy trách nhiệm cho chúng ta. Dù cho khách hàng có âm mưu xấu, nhưng chúng ta cũng không có thời gian để điều tra. Nhà máy đã rơi vào tình trạng tuyệt vọng. Những gì chúng ta cần thảo luận bây giờ là làm thế nào để dập tắt ngọn lửa trước mắt này, và sau đó điều tra người đã phóng hỏa. Các anh nghĩ sao? Có vẻ như chỉ có anh Tòng mới giải quyết được vụ này. Anh ấy sẽ trở về nhà máy vào ngày mai. Ngày hôm sau, Phương Kiến Minh dẫn theo Tống Kim và Châu Bá Thông đã hội ngộ với Võ Tòng và thông báo tình hình hiện tại của nhà máy. Xin lỗi vì tôi không quản lý tốt nhà máy. Ban đầu mọi thứ đều tốt đẹp, không ai nghĩ rằng cuối cùng lại dẫn đến tình trạng như hiện tại. Anh Võ Tòng, sau khi vượt qua khủng hoảng này, tôi sẽ từ chức. Lúc mới nhậm chức giám đốc, anh phát biểu hùng hồn lắm mà. Bây giờ, anh không thể chịu đựng được một chút khó khăn áp lực, thì làm sao tủ lạnh sáng tạo trở thành số 1 trên toàn cầu? Không phải anh Tòng, vấn đề bây giờ đặc biệt phức tạp. Cho nên về mặt tâm lý, anh vĩnh viễn không bằng Lâm Sung. Nếu Lâm Sung gặp phải vụ này, hắn ta có thể buồn rầu như anh không? Đừng lúc nào cũng chỉ trích người ta là gian xảo. Nếu anh có được một nửa tâm lý gian xảo của hắn ta, cũng không cần phải làm mình mất mặt như vậy đâu. Anh Tòng nói đúng, là do tôi, Phương Kiến Minh không bản lĩnh. Được rồi, những sản phẩm có vấn đề mà chúng ta đã thu hồi, anh định xử lý như thế nào? Đưa trở lại dây chuyền sản xuất, đừng lo, không có sự lãng phí. Dây chuyền sản xuất, thay thế máy nén có vấn đề, sau đó đóng gói lại để bán phải không? Như vậy thì thiệt hại của chúng ta mới nhỏ nhất. Nếu không, thiệt hại gần 10 triệu đô la là quá lớn. Nhưng cái tủ lạnh đã gặp vấn đề và được thu hồi. Tổng cộng là 8.000 cái phải không? Đúng vậy, được rồi, anh hãy đưa ra thêm 2.000 cái nữa, đủ 10.000 cái. Sau đó, hãy đập nát chúng, tôi không nghe nhầm chứ? Đập nát tất cả. Tống Kim và Châu Bá Thông bên cạnh cũng đều kinh ngạc. Thấy chưa? Lúc đó các người không nghe lời khuyên của tôi. Bây giờ, hãy nhờ tất cả các phương tiện truyền thông tổ chức một cuộc họp báo trước mặt tất cả các phương tiện truyền thông đập nát 8.000 cái tủ lạnh này. Sau đó, tất cả nhân viên đứng trước mặt phương tiện truyền thông, cúi đầu xin lỗi và cam kết với tất cả người tiêu dùng. Từ đó trở đi, tuyệt đối sẽ không có vấn đề chất lượng như vậy nữa. Nếu vẫn có tình trạng như vậy xảy ra, sẽ bồi thường gấp 3 lần. Không cần giải thích nhiều. Dường như ý kiến của vợ và chồng hoàn toàn giống nhau. Đúng là gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Vợ đã học hỏi từ chồng nhiều thứ hay rồi đấy.